Một trong những chiếc Touring đẹp nhất của nhà Harley-Davidson có thể kể tới đó chính là Streetlight Special, với đầu đèn fairing cực kỳ nổi bật và hầm hố. Tất cả các đồng hồ đo, màn hình hiển thị cũng như hệ thống loa Boombox GTS được đặt ngay trên phần đầu đèn fairing này. Đi kèm với đó là cặp thùng hông hai bên vô cùng tiện lợi, được trang bị động cơ Milwaukee Eight 114 cubic inch. Cùng với đó chính là tất cả các tinh hoa công nghệ của nhà Harley-Davidson giúp người lái có được những trải nghiệm thú vị và tuyệt vời nhất. Với mức giá chỉ từ 1 tỷ 066 triệu, một mức giá vô cùng hợp lý cho một chiếc Touring, anh em hãy liên hệ ngay với dealer gần nhất được biết thêm chi tiết.